Tạp chí Việt Nam Màu Sắc xin kính chào tất cả quý vị và các bạn. Hôm nay dịp mùng 6 Tết đầu năm mới, Ngọc Thiện, phóng viên tạp chí Việt Nam Màu Sắc ghé thăm ngôi nhà của nghệ nhân Nguyễn Thanh Diệp và mời quý vị vào bên trong giao lưu cùng anh Nguyễn Thanh Diệp. Tác phẩm Thiên Tế và một tác phẩm Sân Quê. Rồi mời quý vị vào bên trong giao lưu cùng nghệ nhân Nguyễn Thanh Diệp. Đây là ngôi nhà của anh nghệ nhân Nguyễn Thanh Diệp. Đây những tác phẩm của anh. Và Sân Quê quý vị của anh Nguyễn Thanh Diệp. Để mời anh Nguyễn Thanh Diệp giao lưu cùng tất cả quý vị. Anh Thanh Diệp thì anh chơi từ đá cảnh và tất cả đồ cổ, tất cả bước vào là đập vào ấn tượng, đập vào mắt những cái hình ảnh như là đồ mỹ nghệ tự tay của nghệ nhân Nguyễn Thanh Diệp. Anh Diệp đó rồi ha. Chào anh. Chào anh Ngọc Thiện, chào tất cả quý vị khán giả. Rồi xin chào anh Nguyễn Thanh Diệp. Anh Nguyễn Thanh Diệp là người ở ngày xưa là Nghĩa Hành, bây giờ là xã gì anh chia sẻ. Xin chào anh chia sẻ anh ở đơn vị hiện tại cho. Đây là xã Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi. Đây xã Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi. Xin chào anh và anh chia sẻ những cái hình ảnh từ bàn tay anh đã tạo tác lên trong cái dịp xuân mới này, chia sẻ cho trên kênh tạp chí Việt Nam Màu Sắc quý vị ở trên nước. Tất cả là mình làm của mình hết. Đây là tác phẩm anh đặt tên là tác phẩm gì anh ha? Đó là Song Long Đoạt Bảo á. Song Long Đoạt Bảo. Đây quý vị, tự tay nghệ nhân tạo tác một tác phẩm rất là xuất sắc. Song Long Đoạt Bảo. Và đây là một bộ bàn cũng tự tay của anh nghệ nhân Nguyễn Thanh Diệp. Anh tạo thành và rất nhiều cái nghệ thuật mà anh đã tạo. Anh đã cũng chơi tất cả đồ cổ. Đây là một cặp kỳ lân quý vị. Cái cặp kỳ lân này là nó thời nào anh ha? Anh chia sẻ. Đó cũng chưa là, đó cũng đồ mới thôi, đồ chơi, đồ chưa là cũ thôi. Rồi, còn đây phía trong là đồ cổ đi. Cổ có, đồ Nhật có, xưa có, đồ xưa có, đồ cổ có, tất cả quý vị. Cái nằm cái đồ đây là đồ chu đậu phải không anh? Chu đậu, mấy cái cũ chu đậu. Vâng. Rất nhiều. Bước vào cái chu bàn tiếp khách, đập vào cái ấn tượng, rất ấn tượng. Ở trên là có ba vị Phước Lộc Thọ. Rồi mời quý vị đi xem cái khu vườn thứ hai của anh Nguyễn Thanh Diệp. Sau đây anh Nguyễn Thanh Diệp anh sẽ giới thiệu một khu vườn nơi có cái lạc bình lầu rất là đặc biệt. Quý vị không thể bỏ qua cái đoạn đây đến lạc bình lầu. Rồi tiếp theo mời quý vị cùng chiêm ngưỡng. Và đây là một khu vườn của anh Nguyễn Thanh Diệp. Một khu vườn rất là nghệ thuật khi anh trang trí bên ngoài cổng những cái những tảng đá rất là nghệ thuật quý vị. Những tảng đá rất là nghệ thuật. Đây là khu vườn, cổng khu vườn của anh Nguyễn Thanh Diệp. Và đây lạc bình lầu. Đây quý vị, ảnh tự tay ảnh xây một cái lạc bình lầu, nơi để đón tiếp khách, nơi để đón tiếp khách để thưởng trà, rất tuyệt vời quý vị. Đây là cái khu trưng bày sinh vật cảnh của anh Nguyễn Thanh Diệp, tại khu vườn của anh. Chào anh. Đây thì hồi nãy nói với quý vị thì đây là các khuôn viên sân vườn của anh Nguyễn Thanh Diệp. Cho quý vị chiêm ngưỡng những tác phẩm xanh cổ, xanh quê quý vị. Anh Diệp ơi, anh đi cùng đi anh chia sẻ cái chậu này là năm trước là tôi đã vào là anh đang làm lễ dở đúng không? Là bây giờ đã lên thành
Đây quý vị, đây một cái chậu là cái đôn là long quy hả? Long quy. Còn rồi gọi chung là bộ chậu long quy hả? Đây tự tay của anh nghệ nhân Nguyễn Thanh Diệp đã tạo lên một cái có tên. Rồi cho quý vị xem cái chậu trước, rồi từ từ sẽ xem tiếp cái tác phẩm phía trên. Đây là cái tên của tác phẩm quý vị này, Long Quy của Mộc Kỳ Duyên. Rồi sau đây cho quý vị xem cái tổng của tác phẩm này. Quý vị xem cái tổng của tác phẩm này. Rồi tổng của tác phẩm đây quý vị. Và đây cho quý vị xem cái bệ đế của tác phẩm. Rất là cổ quý vị ạ. Tác phẩm này là anh nuôi được bao nhiêu năm rồi anh Diệp? Cái này mới lấy về 2 năm. Mới lấy về à? Vâng. Rất nhiều quý vị, rất nhiều tác phẩm. Mà tác phẩm này rất là đặc sắc, Ngọc Thiện sẽ quay kỹ hơn cho quý vị. Đây những cái bệ rễ này, nó ôm chặt, rất là coi như là vững chắc. Tác phẩm xanh cũ. Rồi tiếp những tác phẩm của anh Diệp, rất nhiều tác phẩm xanh. Tác phẩm kia vẫn chưa vào trong chậu đúng không? Tác phẩm đó cũng rất là độc lạ nhưng mà chưa vào chậu. Đâu? Ở đây. Cây này là cây bốm đá rất là lâu rồi phải không? Cái này là anh chắc lên ngày xưa anh chắc lên hay là anh mua về có sẵn rồi? Mua gì á, ngày xưa. Mua gì nó đã như vậy rồi. Vâng, về đây mười mấy năm rồi. Vẫn như vậy ha. Nói chung là cái độ già nó khủng khiếp quý vị. Tác phẩm xanh quê của nhà vườn Nguyễn Thanh Diệp, nghệ nhân Nguyễn Thanh Diệp. Nó thì vậy miết thôi chứ là không thấy nó khác đúng không? Có bao nhiêu năm nó cũng vậy miết thôi. Đấy quý vị, tất cả bộ chân đế rễ đi ôm chặt trong đá vôi, đá ong quý vị. Rất là nghệ thuật. Đường đi co lét của cả bệ rễ treo thòng ôm chặt trong đá quý vị. Rất là vững chãi quý vị. Một tác phẩm rất là xuất sắc. Rồi anh Diệp chia sẻ nhiều tác phẩm tiếp theo cho quý vị. Và đây cũng tác phẩm xanh cũng khủng nữa quý vị. Bệ nhìn cái bệ nào cũng thấy hấp dẫn hết quý vị. Rất là cũ. Nhà vườn anh Nguyễn Thanh Diệp, nghệ nhân Nguyễn Thanh Diệp, xã Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi. Ngày trước kia là huyện Nghĩa Hành quý vị. Rồi mình vào bên trong có tác phẩm, những tác phẩm này thì ngày trước Ngọc Thiện đã quay rồi. Cổng Thiên Môn phải không? Đó là Phụng Long Môn á. Phụng hả? Phụng Long Môn. Đây là cũng tự tay anh Nguyễn Thanh Diệp đã tạo tác lên những tác phẩm xuất sắc như thế này. Tự bàn tay của anh Nguyễn Thanh Diệp, nghệ nhân Nguyễn Thanh Diệp. Và mời quý vị xem cái bài đây. Long Phụng đồng hành tình viên mãn, mộc thạch kết liền vững đức tin. Rất là tuyệt vời. Đây là anh tự sáng tác ra hay là anh siêu tầm? Không, sáng tác theo tác phẩm mình là mình sáng tác. Mình sáng tác ra theo cái tác phẩm của mình. Cái này cái cổng này là một phía là Phước Lộc Thọ, một phía là Đội Cát. Vâng. Ở xung quanh nó có cái thành nước nữa. Đó là cổng vào. Có thành nước rồi cổng vào bên đây. Bên đây cũng có cái bài là
đây, đây là cái hình bắt quái đúng không? Đó là cái hình hình âm dương, âm dương. Thiên thời địa lợi nhân hòa, tạo thành đại cát vạn điều yên vui. Rất là hay quý vị. Là thiên thời địa lợi nhân hòa là ba cổng phía đây. Cái đẹp mặt diện làm bên đây phải không anh? Mặt thọ nhưng mà là thiên thời địa lợi nhân hòa. Mặt diện của bên kia và bên đây cũng là nhìn cũng hấp dẫn là tất cả sa tăng bắc giới tam tạng là đi. Cổng thiên thời địa lợi nhân là tạo thành đại cát, là hai cái chữ trên là đại cát. Đại cát, hai chữ đây là chữ dịch ra là đại cát phải không? Đây là thiên thời, cổng chính thiên thời. Thiên thời. Địa lợi bên kia là nhân. Đây là nhân hòa. Nhân, đây là chữ nhân đúng rồi. Nhân hòa. Đây là địa lợi. Thiên thời, địa lợi, nhân hòa. Rất là tuyệt vời quý vị, rất ý nghĩa. Một tác phẩm quá là xuất sắc, đẹp. Và trên đây có một bàn đá nữa quý vị, một tảng đá. Rất đẹp. Đây là nó đúng năm hòn đá này, hay lắm. Đúng năm hòn. 1, 2, 3, 4. Cái bên kia nữa nó kẹp một hòn nữa. Đâu? Cái bên cái đùi bên kia một hòn nữa, 5 hòn hả? 5 hòn kia. Đúng rồi. 5 hòn kẹp trong cây này, 5 hòn đá luôn quý vị. Rất tuyệt vời. Một tác phẩm cũng rất là xuất sắc, nổi bật của nhà vườn của anh Nguyễn Thanh Hiệp tại Nghĩa Hành, Quảng Ngãi. Rồi đây cũng là tác phẩm xanh quê rất là cổ, ôm chặt đá vôi, đá ong, rất là cổ quý vị. Lúc này ảnh dọn lại tác phẩm nào cũng nhìn cũng bắt mắt. Rất tuyệt vời. Đúng rồi. Mình vào trong xem tí nữa. Có đây rất nhiều, còn nhiều tác phẩm ok. Rất tuyệt vời. Xanh quê không? Đó, chào anh đang làm một cái chậu quý vị. Tự tay làm hết. Cái vườn bên kia là không phải của mình hả? Cây của họ, mình gửi cây. Cây của mình. Vườn của họ mình cây của mình. Rất nhiều xanh quý vị. Nhiều lắm. Thôi cho quý vị xem lướt qua thôi. Để là mình lên kia mình xem cái hình ảnh của một cái lạc bình lầu. Đấy quý vị, lạc bình lầu quý vị. Rồi, mời quý vị lên bên trên. Đây là cái chân phía dưới, phần chân quý vị, cổng vào trong phía trong này. Mời chủ nhân mở cửa khai minh. Chứ mà khai minh là mở cửa. Rồi. Đây, nhưng mà biết rồi, nhưng mà mở ra mình xem cái đó. Xem cái kiến trúc ảnh tự tạo này. Ảnh tự tạo ra một cái tác phẩm lạc bình lầu. Đây quý vị. Tác phẩm tự tay ảnh tự tạo một tác phẩm lạc bình lầu. Đây phía trong là một đây, mời quý vị xem. Rất đẹp. Đọc là cái này phải nói là 102. Không có cái thứ hai như vậy quý vị. Anh làm cho một cái nét riêng của anh. Và anh đi dẫn chia sẻ lên cái phía trên. Anh làm cái lạc bình lầu này thời gian khoảng bao lâu anh Nguyễn Thanh Diệp? 5 tháng liền á. Hả? 5 tháng liền. 5 tháng liền. 5 tháng. Vâng. Đây quý vị, cho quý vị xem cái kiến trúc ảnh tự tạo rất là nghệ thuật quý vị. Nhìn cái hoa văn mà làm để treo cái quạt ở đây ngay chỗ cái đèn đây quý vị. Thấy là quá xuất sắc. Đây quý vị, anh ghép bằng gạch luôn quý vị ạ. Quá đẹp.
Anh Diệp, anh vào anh chia sẻ cái kỹ thuật, có ai giúp anh hỗ trợ anh không? Đây chủ yếu là mình thôi hỗ trợ bê tông, có phần bê tông thôi. Hỗ Có trợ. sàn dưới có tơ mê ở trên nữa. Nhưng có người phụ mình chứ. Không, mình phụ rồi ít giờ mình sai lắm, mình đặt mình đêm mình chắc hết rồi mình làm. Bây giờ là từ từ làm, từ từ làm, nén nút tí, không vội. Rất đẹp quý vị, đều đặn hết, như lắp từng viên vào mà như một cái khuôn quý vị à, sắc nét từ bên ngoài vào bên trong, từ bên ngoài vào bên trong quý vị, rất sắc nét quý vị. Hoa văn rất sắc nét, đều đặn hết quý vị. Lạc Bình Lầu, trên này mát ghê anh ha. Ở đây ở khung cảnh để quý vị xem những cái tổng quan của sân vườn bonsai nghệ thuật của anh Nguyễn Thanh Diệp tại xã Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi quý vị. Đây tổng quan cho quý vị xem cái khu vườn của nghệ nhân. Rất đẹp. Cạnh bên đây là có một cái cây vú sữa trái, quý vị xem. Mai mốt chính là tự mình đứng đây là mình rứt trái. Đây đây quý vị, đường đi đây, gần đây, và trái như thế này quý vị. Vậy quý vị xem này, đó trái này, trái khủng khiếp, quá nhiều luôn, trái quá nhiều quý vị. Này chùm hết quý vị. Rồi này quý vị này, đó đứng trên Lạc Bình Lầu, đứng ra cái phía trước đứng là thì nhìn thấy cái vú sữa là chịu, quá đẹp quý vị. Đây cho quý vị xem, trái rất là nhiều. Và đây là đường bậc thang dẫn được bậc cấp từ dưới lên, nó chỉ một đường lên phải không anh? Rồi một đường lên này, rất tuyệt vời. Rồi quý vị xem tổng cái tác phẩm Long Quy của Mộc Kỳ Duyên. Nên tác phẩm này hơi dài nên Ngọc Thiện có thể xin phép hỏi lại cho nó kỹ, chứ đọc trật một cái cũng không hay đúng không? Rồi xin cảm ơn nghệ nhân. Xin cảm ơn nghệ nhân. Kênh Việt Nam Hương Sáng. Xin cảm ơn anh. Xin cảm ơn.